Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hệ đến Gia Lai là tôi sẽ luôn luôn ăn món phở khô này. Này biết cách làm, tôi có thể tự làm bất cứ lúc nào rồi. Bạn cần chuẩn bị những nguyên liệu sau để nấu món phở khô. Nước súp 700g xương đuôi heo, 250g thịt nạc heo xay, 1 củ hành tây, 2 lít nước, 20g đường phèn, muối, bột ngọt về nước súp, 100ml xì dầu, 100ml coca, 120ml dầu ăn hoặc mỡ, 50ml nước lọc, 30g đường phèn, 3 muỗng dầu hào, mùng 1 tháng 2 củ tỏi và hành tím, mùng 1 tháng 3 muỗng cà phê dầu mè xay, hành phi và tóp mỡ, 100g hành tím cắt miếng mỏng, 10g bột bắp, 100ml dầu ăn hoặc mỡ, 200g mỡ gáy dê, thịt nạc xay xào, 250g thịt nạc xay, 4 củ hành tím, 4 muỗng dầu ăn, mùng 1 tháng 3 muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng dầu hào, mùng 1 tháng 2 muỗng mắm, 1 xíu muối. Rau và bánh phở: 3 cây xà lách mỡ, 8 cây ngò gai, 8 cây lá quế hành ngọ, 2 trái chanh, 1 trái ớt sừng, 700g bánh phở, 200g giá cắt tương đen ăn phở, tương ớt, 1 chén nhỏ ớt sa tế. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cách chế biến: xương heo mua về rửa sạch với nước muối loãng, rửa lại sạch sẽ dưới vòi nước nóng hoặc khi nấu thì trần qua nước sôi trước khi nấu. Cho xương heo vào nồi với củ hành tây, đường phèn, hầm cho chín mềm thịt, tầm hơn 1 giờ nấu lửa nhỏ vừa. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trong quá trình nấu nước súp, bạn nhớ vớt sạch bọt nếu có, như vậy nước sẽ trong hơn. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Nêm thêm muối, bột ngọt cho vừa khẩu vị. Mình vẫn muốn hầm nước súp kiểu này mà vẫn không phải xào thịt với gia vị trước khi nấu, như vậy sẽ thanh đạm ít dầu mỡ hơn và dễ cảm nhận được sự thơm ngon của thịt tươi ngọt. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trong khi hầm xương, mình sơ chế rau, giá, hành ngò, rửa cho sạch sẽ rồi ngâm với nước muối pha loãng tầm 20 phút thì rửa lại thật sạch, để ráo. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Hành ngò, ngò gai cắt nhỏ để nêm, chanh cắt miếng, ớt cắt lát, cho mỡ và tỏi, hành tím vào chảo phi cho dậy mùi. Rồi cho tất cả các gia vị còn lại vào quậy đều, cho lại lên bếp nấu sôi lên, hạ nhỏ lửa nấu thêm 10 phút thì nêm lại, có thể nếm theo khẩu vị của nhà bạn nhé. Nước sốt có thể làm sẵn để tủ lạnh dùng dần trong 1 tháng. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dùng để trộn các loại hủ tiếu, mì khô. Để nước sốt cầu kỳ hơn, bạn có thể cho thêm nước lọc, 2 lát cam, 1 khúc quế nhỏ, nấu hơn 1 giờ, lửa nhỏ vừa, như vậy sẽ thơm ngon hơn. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nếu không có nhiều thời gian cứ nấu thế này cho nhanh bạn nhé. Mỡ mua về rửa sạch, cắt nhỏ cho vào chảo thắng, lấy tóp mỡ vàng giòn thơm ngon. Món phở khô này thiếu tóp mỡ vàng giòn này sẽ thiếu kiểu như không tròn vị. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Phi hành tím. Để nhanh hơn, hành tím cắt lát áo thêm lớp bột khi chiên sẽ giòn hơn. Nếu có thời gian bạn chuẩn bị trước thì nên làm theo cách. Cắt lát hành tím phơi một nắng héo rồi chiên, hành phi sẽ giòn và ngon hơn. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thịt nạc xay ướp với 2 củ hành tím giả dập và gia vị, tiêu, mắm, muối, dầu hào để 30 phút cho thấm. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau đó làm nóng chảo, cho hành tím vào phi cho dậy mùi, rồi cho thịt vào xào đều tay, thêm 1 muỗng canh nước súp, nấu thêm 3 phút nữa là được, nên nếm lại theo khẩu vị. Khi tất cả các nguyên liệu đã sẵn sàng thì nấu một nồi nước sôi, cho vài muỗng dầu ăn và muối vào. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Trộn bánh phở và giá, cho ra tô, rang nước sốt vào trộn đều.
Sau đó thêm thịt nạc xào, hành ngò, hành phi, ớt. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Làm một chén nước súp nêm hành ngò, hành phi để ăn kèm với phở khô. Khi dùng món phở khô này nhất định phải có chén tương đen, tương ớt pha cùng ít ớt sa tế, để chấm cùng như vậy sẽ ngon hơn rất nhiều luôn đó. Hễ đến Gia Lai là tôi sẽ luôn luôn ăn món phở khô này. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Này biết cách làm, tôi có thể tự làm bất cứ lúc nào rồi.